Phật dạy, suy ngẫm cuộc đời và bài học giá trị về tiền bạc. Tiền bạc có phải là tất cả trong cuộc sống hay không? Sức mạnh của đồng tiền vẫn còn quan trọng hơn một số điều khác. Trên thực tế, trong đời sống hàng ngày, chúng ta thường bị ám ảnh bởi vấn đề tiền bạc. Nó ảnh hưởng đến tình bạn, tình yêu, tình anh em và tình gia đình. Nhiều mối quan hệ tan biến do sự thúc đẩy của tiền bạc. Việc thiếu hay có nhiều tiền đều có thể gây ra sự thiếu vui và buồn khổ. Cuối cùng, rất nhiều thứ trong cuộc sống đều xoay quanh tiền bạc. Tuy nhiên, có một số người cho rằng tiền không mua được thời gian nhưng có thể tiết kiệm thời gian. Tiền không mua được sức khỏe nhưng có thể mua được các phương pháp chữa bệnh tốt nhất. Mặc dù tiền không giải quyết được tất cả vấn đề, nhưng ít nhất nó có thể giảm thiểu vấn đề đó. Trong cuộc sống, không quan trọng nhà lá hay nhà lầu, mà quan trọng là có thể sống vui vẻ bên nhau. Tuy nhiên, khi có những khó khăn và trở ngại, tiền bạc vẫn có thể tạo ra những bất công. Với những trường hợp như thế, người ta thường bị thiệt thòi hơn. Vậy nên, tiền bạc có một vai trò quan trọng trong cuộc sống, nhưng không phải là tất cả. Chúng ta nên cân nhắc và tìm cách cân bằng giữa việc kiếm tiền và giá trị thực sự trong cuộc sống. Có tiền không đảm bảo sẽ đem lại hạnh phúc, nhưng không ai phủ nhận rằng không có tiền sẽ hạnh phúc. Có tiền không đồng nghĩa với không gặp khó khăn, nhưng không có tiền thì khó khăn và hạnh phúc càng trở nên khó khăn. Tiền cũng không có vai trò quá quan trọng, chỉ đơn giản là có tiền thì ta có quyền lựa chọn cuộc sống. Tiền không mua được tình yêu, nhưng ai đủ dũng cảm để ở bên nhau mà không có tiền? Hôn nhân thường đổ vỡ vì vấn đề tiền bạc. Tiền không mua được đam mê, nhưng hiếm ai làm việc vì đam mê mà không cần tiền. Tiền không phải là tất cả, nhưng không có tiền nghĩa là không có gì. Vậy tiền là gì? Đơn giản, tiền là đơn vị tiền tệ chính thức của một quốc gia do ngân hàng nhà nước phát hành. Tiền là một tiêu chuẩn chung để so sánh giá trị của hàng hóa và dịch vụ nhằm thỏa mãn nhu cầu con người, và nó được nhà nước đảm bảo bởi những giá trị vững chắc. Tiền mang tính dễ nhận thức và thường được coi là một yếu tố quan trọng trong xã hội. Chúng ta đã nghe những câu nói hài hước như tiền là tiên là Phật hay tiền là thước đo lòng người. Mặc dù chúng chỉ mang tính chất giễu cợt, nhưng lại phản ánh sự quan trọng của đồng tiền trong cuộc sống hiện đại. Đồng tiền được con người tạo ra nhưng lại đem đến cho chúng ta nhiều vấn đề và khó khăn. Đồng tiền có sức ảnh hưởng đáng kể trong cuộc sống của chúng ta. Tại sao tiền lại đóng vai trò quan trọng như vậy? Trước hết, có tiền giúp chúng ta dễ dàng đáp ứng nhu cầu vật chất và tinh thần. Nó làm cho cuộc sống trở nên thoải mái và tiện nghi hơn. Tiền là điều kiện cần để thực hiện nhiều hoạt động trong cuộc sống như học tập, ăn mặc, đi lại. Mỗi việc chúng ta làm đều đòi hỏi phải có tiền. Hàng ngày, chúng ta cần ăn uống để duy trì sự sống, và để có thể mua những loại thực phẩm cần thiết, chúng ta cũng cần tiền. Hãy tưởng tượng một ngày chúng ta không có tiền để chi tiêu, không thể mua những thứ cần thiết cho cuộc sống. Chúng ta sẽ đối mặt với tình trạng không có đủ thực phẩm cần thiết. Sức khỏe của chúng ta sẽ giảm sút và gặp rất nhiều vấn đề khó khăn trong việc khám chữa bệnh. Học tập và làm việc cũng không được đảm bảo. Tiền thực sự có thể quyết định nhiều việc. Khi có tiền, con người cảm thấy tự tin, và đôi khi tiền còn thay đổi tính cách của mọi người và sự đánh giá từ người khác. Tiền mang lại nhiều điều tốt đẹp, như câu ngạn ngữ chẳng gì tươi tốt bằng vàng, chẳng gì lịch sử về gian bằng tiền. Sự tồn tại của tiền cho phép ta đánh đổi sức lao động để có những thứ ta coi trọng. Khi có đủ tiền, bạn có thể sống ở nơi mà bạn muốn và chăm sóc bản thân và nhu cầu của mình. Nếu bạn đạt được độc lập tài chính và có đủ tài chính để sống mà không cần làm việc, bạn sẽ tận hưởng sự tự do hơn nữa. Bởi vì bạn có thể làm những gì bạn muốn với thời gian của mình. Tiền mang lại cho bạn sức mạnh để theo đuổi ước mơ của mình. Có tiền giúp bạn khởi đầu kinh doanh, xây dựng ngôi nhà mơ ước và đáp ứng các chi phí liên quan đến gia đình hoặc mục tiêu cá nhân khác, giúp bạn có cuộc sống tốt hơn. Sự tự do và độc lập tài chính cho phép chúng ta sống theo ý muốn và tận hưởng cuộc sống tự do hơn. Tiền mang lại cho bạn sức mạnh để theo đuổi ước mơ của mình. Có tiền giúp bạn khởi đầu kinh doanh, xây dựng ngôi nhà mơ ước và đáp ứng các chi phí
liên quan đến gia đình hoặc mục tiêu cá nhân khác, giúp bạn có cuộc sống tốt hơn. Tiền cũng mang lại sự an toàn cho bạn. Khi có đủ tiền trong ngân hàng, bạn không cần lo lắng về những khó khăn tài chính, việc không đủ tiền để trang trải chi phí hàng ngày, hay thậm chí vấn đề sức khỏe. Bạn cũng có thể dễ dàng tìm đến bác sĩ để điều trị khi cần thiết. Không ai có thể phủ nhận sức hấp dẫn và lợi ích mà tiền mang lại. Tiền giúp thỏa mãn nhu cầu tinh thần của con người, cho phép bạn đi du lịch, nghỉ ngơi, thư giãn, làm đẹp và thỏa sức tiêu dùng. Tiền cũng có thể được sử dụng để làm từ thiện, giúp đỡ người khác và đóng góp cho cộng đồng. Tuy nhiên, đồng tiền cũng có thể mang theo những tác động tiêu cực. Nó có thể biến chất do sự tham lam và ích kỷ. Sức mạnh của tiền ngày nay trở nên đáng sợ khi nó trở thành phương tiện duy trì cuộc sống và mua sắm hàng hóa và dịch vụ. Tiền còn đại diện cho quyền lực, danh tiếng và sự trọng vọng trong xã hội. Câu ngạn ngữ tiền là tiên là Phật, thứ gì không mua được bằng tiền thì có thể mua được bằng rất nhiều tiền, thể hiện sự tác động của tiền trong cuộc sống. Lucia May Alcott đã từng nói rằng tiền bạc là gốc rễ của cái ác, và điều này đúng. Đồng tiền có thể tách rời tình cảm anh em ruột thịt và chia rẽ gia đình, gây ra cảnh cốt nhục và chia lìa nhiều người. Nó có thể khiến người ta vào tù, đến bệnh viện và thậm chí gây ra tội phạm, cướp bóc và chiến tranh đẫm máu. Máu đổ và thịt rơi vì đồng tiền đã trở thành hiện thực ngày nay. Đồng tiền có thể thay đổi mọi thứ. Nó có thể biến kẻ xấu thành người tốt và thay đổi cuộc sống nghèo khó thành giàu sang. Thực tế là sức mạnh của đồng tiền đã phá hủy phẩm chất con người và gây ra nhiều tệ nạn xã hội đau lòng. Vì vậy, Samuel Johnson đã từng nói rằng tiền bạc và thời gian là những gánh nặng ghê gớm nhất của cuộc đời, và những người sở hữu nhiều tiền hơn người khác thường gánh chịu áp lực lớn. Họ sợ mất tiền, tiêu phung và tận hưởng, trong khi những người không có tiền lại không ngại bất cứ điều gì miễn là có được tiền. Thật vậy, khi không có tiền, con người sẽ tìm mọi cách để kiếm tiền, và đó trở thành gánh nặng cuộc sống cho cả hai bên. Những người giàu có lo sợ mất tiền, tiêu phí và tận hưởng quá mức, trong khi người nghèo lại vì đồng tiền mà bỏ qua tất cả mọi thứ miễn là có được tiền. Có tiền mang lại niềm vui và hạnh phúc, nhưng đồng thời nó cũng cướp đi niềm vui và hạnh phúc của con người, khiến họ quên đi những giá trị sống khác. Thậm chí nó khiến con người sẵn sàng gieo đau khổ và làm cho xã hội điên đảo. Tuy nhiên, đồng tiền vốn không xấu xa và bẩn thỉu, mà cách con người sử dụng nó mới quyết định tính chất của nó. Tiền bạc luôn được coi là quan trọng trong cuộc sống, và không thể phủ nhận rằng tiền có vai trò quan trọng trong việc thực hiện các mục tiêu và mong muốn của con người. Tuy nhiên, chính cách sử dụng của con người mới tạo ra những tác động tiêu cực. Chúng ta không thể phủ nhận rằng tiền không thể làm tất cả. Điều quan trọng hơn là sức khỏe, vì nếu không có sức khỏe, chúng ta không thể kiếm được tiền. Mỗi khía cạnh trong cuộc sống đều có hai mặt, và chúng ta cần nhận thức rõ cả hai mặt của vấn đề, bao gồm vai trò của tiền bạc. Tiền chỉ đơn giản là một phương tiện, một công cụ để cải thiện cuộc sống của chúng ta. Tiền được tạo ra thông qua công sức và sử dụng cho mục đích chính đáng là tiền trong sạch. Nhiều người tự hỏi liệu tiền có mua được hạnh phúc và tất cả mọi thứ không? Câu trả lời là không. Tiền không phải là tất cả. Tiền chỉ là một phương tiện để trao đổi và phục vụ cuộc sống hàng ngày. Một gia đình nghèo khó nhưng có tình yêu thương và sự quan tâm sẽ hạnh phúc hơn một gia đình giàu có mà quan hệ gia đình lạnh nhạt. Một người làm công việc bình thường và có thời gian cho bản thân sẽ hạnh phúc hơn người chỉ chạy theo mục tiêu kiếm tiền và không tận hưởng cuộc sống. Đôi khi, sự giàu có còn tạo ra sự ganh ghét và ghen tị. Điều quan trọng là chúng ta phải thấu hiểu rằng cạnh tranh có thể tồn tại để chúng ta có cuộc sống thoải mái về mặt vật chất, nhưng cảm giác yên bình và hạnh phúc mới là mục tiêu sống lâu dài. Sự giàu có cũng thể hiện bản chất thực sự của con người. Nếu chúng ta có lòng hiểm độc, việc trở nên giàu có chỉ làm cho chúng ta trở nên tàn ác và ác độc hơn. Ngược lại, nếu chúng ta có đức độ và lòng nhân từ, sự giàu có thể đóng góp vào lợi ích thực tế của xã hội. Khi chúng ta quen với cuộc sống xa hoa và quyền quý, mọi nhu cầu của chúng ta được phục vụ, và điều đó chỉ làm cho sự kiêu ngạo và tự cao của chúng ta tăng lên, không coi ai ra gì.
Nếu chúng ta biết cách sử dụng tiền đúng cách, nó có thể mang lại lợi ích cho chính chúng ta, gia đình và đóng góp vào lợi ích thực tế của xã hội. Tiền là mạch sống của cuộc sống, là động lực để mọi người nỗ lực và đóng góp bằng tài năng và công việc của mình. Tuy nhiên, đừng biến mình thành nô lệ của tiền bạc. Hãy sống một cuộc sống có ý thức và phù hợp với giá trị đạo đức để đạt được những giá trị thực sự. Cố gắng kiếm nhiều tiền để có một cuộc sống thoải mái và đầy đủ, nhưng đừng để tiền bạc chi phối và thay đổi bản thân. Tiền không phải là tất cả, mặc dù nó quan trọng với mỗi người. Chúng ta không thể ăn no, mặc ấm, đi chơi hoặc mua những thứ mà chúng ta muốn nếu không có tiền. Tiền cũng giúp chúng ta có thể chữa bệnh. Tiền quan trọng, nhưng nó không phải là tất cả. Trong từng giai đoạn của cuộc sống, chúng ta nhận thấy điều đó. Khi có tiền, bạn có thể tránh được nhiều vấn đề về sức khỏe và có cơ hội để có một lối sống lành mạnh. Tuy nhiên, tiền bạc sẽ không bao giờ mang lại cho bạn sức khỏe hoàn hảo. Một sức khỏe tốt là điều đáng quý, vì có sức khỏe là có tất cả. Gia đình cũng là một yếu tố quan trọng bên cạnh sức khỏe. Trong tâm trí của rất nhiều người, gia đình là một trong những điều làm cho chúng ta thực sự hạnh phúc. Tiền không thể quan trọng hơn những người thân của bạn và các mối quan hệ ấm áp với họ. Tiền không thể thay thế gia đình của bạn. Mặc cho tất cả các vấn đề và khó khăn mà bạn có thể phải đối mặt trong cuộc đời, các thành viên trong gia đình sẽ luôn ở bên cạnh bạn. Họ sẽ hỗ trợ bạn, không phải vì địa vị, của cải của bạn, mà đơn giản chỉ vì họ yêu bạn. Gia đình thực sự là nơi chúng ta tìm được bình yên và sự che chở. Bố mẹ vẫn luôn đón chờ chúng ta bằng vòng tay, luôn che chở cho chúng ta giống như đứa trẻ. Gia đình còn có những người anh em đã lớn lên cùng ta từ khi còn nhỏ, sẵn sàng chia sẻ khó khăn và vui buồn với ta. Nếu bạn đang có một gia đình yên ấm và hạnh phúc, hãy biết trân trọng điều đó, bởi bạn đang có điều mà nhiều người khác mong muốn nhưng không thể có được. Dù có bao nhiêu tiền, nó cũng không thể mua được gia đình. Hãy dành thời gian và công sức để chăm sóc và xây dựng mối quan hệ gia đình thêm nhiều hơn. Về con cái, người ta thường nói rằng con cái là lộc trời cho. Điều này không phải là một sự muốn là được hàng ngày. Chúng ta thường nghe rất nhiều thông tin về những trường hợp bỏ thai vì lỡ đi quá giới hạn. Tuy nhiên, chúng ta cũng nghe rất nhiều thông tin về các cặp vợ chồng phải chạy khắp nơi và mất rất nhiều thời gian để có thể có con. Với nhiều bố mẹ, con cái là tài sản quý giá nhất trong cuộc sống của họ. Con cái là quả để bố mẹ sống một cuộc sống viên mãn sau này, có hạnh phúc và thành công. Quả ngọt hay chát của cuộc sống của con cái phụ thuộc vào cách bố mẹ gieo trồng và chăm sóc. Chính vì vậy, bố mẹ có thể bỏ đi tất cả nhưng không thể bỏ rơi con của mình. Nhiều người còn sẵn sàng hy sinh tất cả, kể cả tiền bạc và tính mạng, để thấy con cái trưởng thành và phát đạt. Bạn bè là những người mà chúng ta không thể tưởng tượng cuộc sống mà không có họ. Họ mang lại cho chúng ta niềm vui và luôn ủng hộ chúng ta dù có điều gì xảy ra. Tuy nhiên, việc tìm kiếm những người bạn thật sự không phải là điều dễ dàng. Nếu có những người như vậy ở bên bạn, hãy trân trọng và đánh giá cao họ. Hãy nhớ rằng bạn bè là gia đình thứ hai của bạn. Sự khác biệt chính là bạn có thể tự do lựa chọn bạn bè từ hàng trăm người xung quanh, nhưng bạn không bao giờ có thể lựa chọn gia đình của mình. Tình yêu là điều chúng ta luôn tìm kiếm và cố gắng để có được. Tình yêu không chỉ là tình cảm nam nữ, mà còn là tình cảm gia đình, tình bạn, tình đồng nghiệp. Những tình cảm đó được xây dựng dựa trên niềm tin, tình yêu thương, sự giúp đỡ, bảo vệ, quan tâm và chăm sóc lẫn nhau. Nếu tình cảm không được xây dựng dựa trên những nền tảng này thì khó có thể tồn tại lâu dài và khó để khẳng định đó là tình yêu thực sự. Trong xã hội hiện đại, có nhiều người mải mê kiếm tiền và cuộc sống riêng của họ mà không dành thời gian cho những người xung quanh để yêu thương họ một cách trọn vẹn. Đến một lúc nào đó, họ mới nhìn lại và nhận ra rằng mình đang cô đơn vì không có ai ở bên cạnh yêu thương và chăm sóc họ. Bạn nên nhớ rằng tình cảm được xây dựng và vun đắp qua một quá trình. Đó là một trong những thứ mà dù có nhiều tiền, bạn cũng không thể mua được. Hạnh phúc là điều mà tất cả mọi người trên thế giới đều cần, không phân biệt tuổi tác, giới tính, địa vị,
ai cũng khao khát hạnh phúc. Mỗi người có nhận thức khác nhau về hạnh phúc. Đối với một người, mua một ngôi nhà mới có thể là khởi điểm hạnh phúc lớn nhất của cuộc đời. Nhưng đối với người khác, có con là một sự kiện mong đợi. Khi đau khổ và chán nản, chúng ta mới thực sự cảm nhận được những điều tuyệt vời của hạnh phúc. Bạn nên nhớ rằng hạnh phúc không chỉ đến từ sự giàu có, mà còn từ những người bạn thật sự và cảm xúc tích cực. Chính những điều này sẽ làm cho bạn trở thành người hạnh phúc nhất trên thế giới. Lòng trắc ẩn là một phần không thể thiếu trong mối quan hệ của chúng ta với những người khác. Không có tình yêu thực sự và tình bạn thật sự nào mà không có lòng trắc ẩn. Điều này thực sự đáng sợ. Nếu sống trên cuộc đời mà con người không có lòng trắc ẩn thì thật khó khăn. Nếu bạn có lòng trắc ẩn trong trái tim, bạn có thể chắc chắn rằng bạn là một người vô cùng giàu có. Lòng trắc ẩn không phải là một thứ bạn có thể mua. Ngay cả những tài khoản ngân hàng kết xù cũng không thể giúp ích cho những người có trái tim lạnh giá. Dù cuộc sống giàu sang hay nghèo khó, xin đừng quên điều này. Tiền bạc không thể trở thành thước đo giá trị của hạnh phúc. Nó chỉ là một yếu tố, một phương tiện để chúng ta tiếp cận hạnh phúc. Hạnh phúc của con người đôi khi là những điều hết sức giản đơn và bình dị. Minh chứng cho điều này là cuộc sống của những người nghèo khó về tiền bạc, nhưng trong tâm hồn họ vẫn tràn ngập niềm vui và hạnh phúc bởi sự quan tâm, che chở và yêu thương lẫn nhau. Họ đã dùng những giá trị đích thực và cao quý để làm đầy hạnh phúc của bản thân. Từ những gì đã phân tích, chúng ta có thể thấy rằng mối quan hệ giữa tiền bạc và hạnh phúc là hết sức phức tạp. Vì vậy, con người cần cân bằng cuộc sống vật chất và tinh thần để đạt đến hạnh phúc. Không nên chạy theo sự cám dỗ của đồng tiền mà bỏ quên việc chăm sóc đời sống tâm hồn. Giống như một nhà văn Nga đã từng nói, nếu có 2 cái bánh mì, tôi sẽ bán một cái để mua hoa hồng. Cả tâm hồn cũng cần được ăn uống. Bài học đơn giản nhưng sâu sắc nhất vẫn là giáo dục giá trị làm người. Một con người biết tự trọng, biết cân nhắc, có sĩ diện và biết điểm dừng khi cần trong cuộc sống sẽ làm cho mỗi người vững vàng hơn trước áp lực của đồng tiền. Thưa quý vị và các bạn, chủ đề ngày hôm nay đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe chương trình của chúng tôi. Chúc quý vị và các bạn đón nhận được nhiều năng lượng tích cực và có một cuộc sống an nhiên. Đừng quên bấm nút đăng ký kênh để theo dõi nhiều video hay mỗi ngày. Hãy để lại bình luận theo cảm nhận của các bạn qua video này. Hãy like và chia sẻ video cho bạn bè và gia đình cùng xem.